xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 86, sau khi cuộc chiến tranh giành bảo vật tại thế giới hỗn độn kết thúc, Thạch Hạo cũng liền đi tới một nơi để tìm tiểu tháp. Và rất nhanh, ngay khi Thạch Hạo đi tới, tiểu tháp cũng liền xuất hiện và trả gia đình lại cho Thạch Hạo. Sau đó, khi gia đình đã đoàn tụ, Thạch Hạo cũng liền dẫn theo mọi người trở về Thạch Quốc. Lúc này đây, ở một nơi xa, biết tin Thạch Hạo trở về, Thiên Hổ Tiên Tử cũng liền đi tới để gặp anh ấy. Và sau khi hai người gặp nhau, Thiên Hổ Tiên Tử cũng nói cho Thạch Hạo biết, hiện tại Nguyệt Thiền mà anh ấy đang giam giữ chỉ là thứ thân của nàng mà thôi. Không những vậy, sau đó Thiên Hổ Tiên Tử còn kể cho Thạch Hạo nghe một chút về quá khứ từ khi sinh ra của Nguyệt Thiền. Điều này khiến anh ấy hết sức bất ngờ. Tiếp theo, Thiên Hổ Tiên Tử liền lấy ra một viên chấn thần châu và đưa cho Thạch Hạo. Có nó, Thạch Hạo mới có thể giữ lấy thứ thân của Nguyệt Thiền. Lúc này đây, nghe những lời mị hoặc tới từ Thiên Hồ, Thạch Hạo lúc này đã có chút động tâm. Bởi vậy, anh ấy đã đồng ý sẽ dùng thần châu để phong tỏa ý thức của Nguyệt Thiền. Thời gian trôi qua, ở trong Hoàng cung Thạch Quốc, Thạch Hạo cũng nhanh chóng bế quan tu luyện. Thế nhưng trước khi làm việc này, Thạch Hạo muốn gặp Nguyệt Thiền trước. Bởi vậy, anh ấy đã để Nguyệt Thiền đi ra. Tuy nhiên, linh giác của nàng rất mạnh. Bởi vậy, nàng đã phát hiện ra sự xuất hiện của Thiên Hổ Tiên Tử. Chính vì vậy, rất nhanh, cô gái kia đã liền xuất hiện và đi ra bên ngoài. Lúc này đây, khi hai cô gái xinh đẹp đối mặt với nhau, bọn họ cũng không ngừng mỉa mai đối phương, hiển nhiên là chẳng ưa nhau chút nào. Tuy vậy, từ cuối cùng, vì tin tưởng Thiên Hổ Tiên Tử, Thạch Hạo vẫn quyết định sẽ cùng với nàng kết trận pháp để phong ấn linh thân của Nguyệt Thiền. Và rồi rất nhanh, trong biển ý thức của Nguyệt Thiền, một con rồng đã liền xuất hiện bao quanh Thạch Hạo để bảo vệ anh ấy. Sau đó, Thiên Hổ Tiên Tử cũng liền xuất hiện. Rất nhanh, hai người đã liền hợp sức trấn áp Nguyệt Thiền, hòng phong ấn thứ thân của nàng. Tới cuối cùng, sau một hồi cố gắng, hai người cũng thành công và mau chóng trở ra bên ngoài. Tiếp theo, sau khi trao đổi với nhau một hồi, hai người đã liền quyết định hợp lực để đoạt lấy bảo thuật tới từ Nguyệt Thiền. Tuy vậy, trong lúc hai người tiến hành hợp lực đoạt bảo, Thiên Hổ nhân lúc Thạch Hạo sơ ý đã lấy được nó. Bởi thế, Thạch Hạo đã có chút nghi ngờ. Để rồi sau đó, một cuộc khẩu chiến giữa ba người diễn ra. Thạch Hạo thật không biết nên tin ai nữa. Bởi vậy, anh ấy đã quyết định làm theo tâm trí của mình. Và ngay lập tức, Thạch Hạo cũng liền kết ấn. Nương theo đó, khí tức hoàng đạo từ bên ngoài cũng không ngừng đi tới. Lấy Thạch Hạo làm trung tâm, một con rồng tỏa ra uy thế ngập trời ngay lập tức xuất hiện. Sau đó, thần uy của nó nhanh chóng đánh thẳng về phía Thiên Hổ Tiên Tử. Tuy vậy, cô gái kia cũng không có yếu ớt, rất nhanh nàng cũng liền phản kích. Bởi vậy, cuộc chiến giữa hai người đã nổ ra. Lúc này đây, để trấn áp lại cô gái kia, Thạch Hạo rất nhanh đã phải nhớ đến tiểu tháp. Thế nhưng, ngay khi xuất hiện, tiểu tháp nhìn thấy viên thạch châu trong tay cô gái kia, nó liền nói với Thạch Hạo. Lần này, nó không thể giúp được bởi vì khi xưa, nó đã hứa với một người, dù cho ra sao, sau này nó sẽ không đả thương hậu thế nắm giữ viên thạch châu này. Bởi vậy rất nhanh, nó cũng liền trở lại vị trí ở trên đầu Thạch Hạo. Còn Thạch Hạo, lúc này, một mình anh ấy phải đối chiến với Thiên Hổ Tiên Tử. Có thể nói, cuộc chiến giữa hai người hết sức căng thẳng, dù cho là ai cũng không thể dễ dàng chiến thắng trong cuộc chiến này. Tới cuối cùng, bàn tay vung lên, Thạch Hạo nhanh chóng vận lực trong cơ thể. Sau đó, hai tay liền đánh thẳng về phía Thiên Hổ Tiên Tử. Ngay lập tức, khi hai đòn công kích va chạm, một vụ nổ đã liền bạo phát, khiến nơi đây có chút lung lay. Tuy vậy, sau một đòn đó, rất nhanh, Thiên Hổ Tiên Tử nhân cơ hội đó đã liền chạy thoát. Lúc này đây, khi cô gái kia biến mất, cấm chế trên người Nguyệt Thiền cũng liền biến mất, thân thể của nàng cứ thế rơi xuống. Thế nhưng rất nhanh, Thạch Hạo đã liền xuất hiện và đỡ lấy nàng, cầm lấy bàn tay nhỏ nhắn, Thạch Hạo xoay tròn một vòng trong không trung. Cuối cùng, khi hai người chạm đất, bàn tay Thạch Hạo đã liền ôm trọn lấy vòng eo nhỏ nhắn của Nguyệt Thiền, ánh mắt của hai người nhìn nhau không chớp. Lúc này đây, trong không gian u tối, thời gian đi chậm lại, cả hai dường như đang đắm chìm trong một cảm xúc ngây dại. Đến đây thì hết tập 87 Thế giới hoàn mỹ. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.